các bạn ơi, mình bắt đầu thu hoạch rau cải bẹ xanh nha các bạn. Cải bẹ xanh chúng ta trồng không cần đất, không cần vườn và không cần phân bón. Đó, rất là đơn giản. À, chúng ta bây giờ là chúng ta thu hoạch rồi nha. Mình sẽ thu hoạch nha các bạn. Đây nè, mình trồng một cái hồng sâu nè các bạn. Rồi, cây cải rất là to nha các bạn. Nó quá lứa rồi. Chắc cái sư ở trong chai của một mẫn khẩu tiếng này. Đó, mình sẽ để cho đây. Nhiều lắm các bạn ơi, nhưng mà mình đây là mình trồng một cái hồng sơn nha các bạn. Đây trong đây mình cũng trồng cái hồng này nè. Đây các bạn ơi, cây cải rất là ngon, rất là tuyệt vời, hỉnh hợp xưa hỉnh hợp. Tức là tan chim bại phân chưa bại rồi. Các bạn ơi, cái này nó sạch 100% luôn. Mình không có bỏ, không có bón phân, không có xịt thuốc nha các bạn. Nó già rồi, nó già quá rồi, nó quá lứa. Chén lậu rồi. Các bạn ơi, đó rất là ngon nha. Mình chắc là mình chỉ ăn hết 3 cây thôi chứ nhiều quá các bạn ơi. Hai tua rồi. Chỉ có hai không biết tặng sao. Ủa, hai tua rồi các bạn. Hai tua rồi, hai tua rồi. Đang căng tung xi teo xe chì. Đây nè các bạn ơi, mới đó. Trời ơi, 3 cây mà được rổ nè. Sái xanh. Sái xanh, xanh tư ở gì đó. Xanh tư cho mà ta được. Wow, tinh thờ, thành tăng hơn. Rồi, ta sẽ làm. Các bạn ơi, trồng rau này là một cái niềm vui nha các bạn nha. Còn cái cây này á, nó chỗ bông rồi các bạn ơi. Chỗ bông rồi, nó quá lứa rồi. Mình sẽ cắt cái cây này. Chỗ bông rồi, quá lứa rồi các bạn ơi. Nó khai hoa rồi. Khai hoa rồi, khai hoa rồi. Các bạn ơi, rất là nhiều. Trồng có một chút xíu ở đây thôi, nhưng mà nhiều lắm ăn không có hết thôi các bạn ơi. Mình sẽ muối dưa nè. Đó các bạn thấy không, nó rất là nhỏ, cái không gian rất là nhỏ, không chen ý kiến gì nữa, không thay cho vui quạnh rồi. Đó các bạn ơi, sao rất là tốt. Đang cái thành cái cửa hả, có không thay trang yếu ở thùng xịt. Các bạn ơi, cái cây này mình trồng ở trong cái thùng xì dầu 5 lít này các bạn nè. Đó, xung quanh là mình trồng tỏi nha. Nó tốt quá. Giờ mình cũng thu hoạch luôn. Đây. Trong đây là mình trồng trong cái thùng 5 lít, thùng xì dầu 5 lít nè. Ôi, nó rất là nhiều quá rồi.